Đây có phải Tết rồi. Ai bên đó. 안녕하세요. Rớt mà chừng muốn sang đến được mình chứ. Chị tháng dâng ra cái cây chỉ phai mình gói thôi chứ. Là mình rủ phai nói xong ra phai mình không có rủ. Mà chưa sang từ bên xin đồ quán đây xin con không vậy? Có đồ mua. Cần bánh gai không? Dọn bếp rồi đây kia. Nó hồi nãy em không có hỏi là lên thành người bảo ảnh của ông ấy. Đúng nào. Đây có phải Tết rồi lên ơi. Dạ. Đừng té cũng vậy. Mà có một thằng ơi. Đây gì? Đó, ông bên cho thành người bảo ảnh á. Sao nữa vậy? Ủa mày dùng bạn ta mới bỏ qua được. Bây giờ đây là anh nói sao? Cái điều ngọt mấy nó rồi nó bên này. Em lộn gì đâu. Đây nha. Rồi, mua bò đó bò đậu không vậy? Đâu, có lấy thon không anh? Không, còn nhiều lắm chị ơi. Chị lấy bò đó không? Nhớ chị lấy cái này chứ. Qua này kèm không? Ra mua cái hộp sốt á. Hộp sốt chay anh chị á. Ra mấy cái hộp sốt chay nha. Dạ có bụng đó cho xin miếng đất con ạ. Bánh chứ còn có biển chiếc trăm bao đâu? Nói thôi bây giờ đó. Chiếc trăm thì có đây rồi, nhưng mà chiếc trăm thì không vô bên lấy đồ. 5 có 6 trăm chị đưa trên bãi rồi. Phải nắm ta. Ai bên đó. Bên đó. Mở hành. Ini saya
Biết cái rồi. Tặng quà cái gì? Để nằm đó. Đi đỡ đi. Xe thoải mái bảo bố. Bạn số Trông mới trả mày. Còn đây nha. 400. You order lobster. Tắm mừng rồi nước dừa. No free. Order no free. Okay, set at ấy là đây nữa. Bác, tụi mấy bác. Rồi đâu con? Con tôm lớn để nó nấu lẩu. Qua mình con một áp một chục và nó lại. Có giá phải đó.
Tiễn cho. Anh con là tự xong Còn ở đây em. Ủa sai mà. rồi, ý là em điện thoại em nhắc cho anh nhớ là 이렇게 줄까? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ